vào tuổi trung niên, các vấn đề về xương khớp bắt đầu xuất hiện. Điển hình là tình trạng đau nhức các khớp, mà ở đó lượng collagen mất đi do lão hóa là một trong những nguyên nhân quan trọng nhất. Vậy collagen là gì? Đây là loại protein quan trọng, chiếm đến khoảng 60% mô sụn, tạo cho sụn tính dẻo dai và đàn hồi. Cơ thể bị mất độ dày collagen mỗi năm, khiến lớp sụn lót ở khớp giữa các xương bị thoái hóa dần. Vì thế, khi bước sang độ tuổi trung niên, các khớp, điển hình là khớp vai, hông, gối, thường bị đau nhức khi vận động mạnh hoặc thời tiết thay đổi. Điều này gây khó chịu và làm ảnh hưởng rất nhiều đến chất lượng cuộc sống. Để phòng ngừa tình trạng này, khi bước vào lứa tuổi trung niên, bạn cần tạo và duy trì thói quen tập thể dục đều đặn. Dùng thực phẩm tự nhiên giàu canxi và bổ sung thêm sữa có canxi và collagen trong khẩu phần dinh dưỡng hàng ngày. Hiểu được nhu cầu chăm sóc sức khỏe xương khớp, Vinamilk đã nghiên cứu và hợp tác với Celita, nhà cung cấp collagen chuyên nghiệp từ Đức, để phát triển thành công Vinamilk CanxiPro, là sản phẩm dinh dưỡng đặc biệt, chứa hàm lượng collagen thủy phân và bổ sung canxi, dành riêng cho người ở độ tuổi trung niên. Khảo sát lâm sàng cho thấy, khi dùng từ 5 đến 12 gam collagen thủy phân mỗi ngày, giúp giảm được các triệu chứng thoái hóa khớp. Với 1,8 gam collagen trong mỗi ly Vinamilk CanxiPro, bạn chỉ cần uống 2 đến 3 ly mỗi ngày, giúp bù đắp lượng collagen bị mất, từ đó giúp sụn tăng độ bền, đàn hồi tốt và tăng tính dẻo dai, ngừa thoái hóa khớp hiệu quả. Không chỉ cung cấp hàm lượng collagen thủy phân, mỗi ly Vinamilk CanxiPro còn cung cấp 500 mg canxi cùng các vitamin và khoáng chất cần thiết, giúp xương chắc khỏe, cơ thể thêm khỏe mạnh, dẻo dai và linh hoạt. Không chỉ giúp tôi phòng ngừa hiệu quả chứng loãng xương và các bệnh về khớp, Vinamilk CanxiPro còn có hương vị thật dễ uống mà giá cả cũng dễ mua nữa. Giờ đây Vinamilk CanxiPro luôn là một phần không thể thiếu trong chế độ dinh dưỡng hàng ngày của tôi. Vinamilk CanxiPro giúp xương chắc, khớp khỏe, một sản phẩm của Vinamilk.